Xin chào cô chú anh chị và các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mình là con gái cô Ba đây. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người một món ăn kèm với cách làm rất là đơn giản, nhưng mà thành phẩm cho ra thì vừa đẹp mắt lại vừa ngon miệng. Đó chính là món củ cải muối vàng. Miếng cải vàng ươm, giòn rụm, có vị chua chua ngọt ngọt thấm vị. Dùng kèm với những món ăn ngày Tết để chống ngán thì vô cùng hợp luôn. Tết này bên cạnh dưa hành, củ kiệu thì mọi người thử làm món này để ăn kèm nha. Bên cạnh màu vàng thì mình có làm thêm màu đỏ để biến tấu đẹp mắt và phù hợp với ngày Tết hơn. Nào, mời mọi người cùng vào bếp để làm món ăn này nha. Nguyên liệu và liều lượng để làm món ăn này gồm có như trong hình sau. Đầu tiên mình sẽ rửa sạch và bào vỏ củ cải trắng này nha. Mình dùng cái bào này kéo một đường từ trên xuống dưới rất tiện. Sau khi bào vỏ sạch rồi, mình sẽ cắt củ cải nhỏ ra cho củ cải dễ thấm hơn nha. Có rất nhiều cách cắt củ cải, nhưng mà hai cách phổ biến nhất là cắt thành thanh như thế này, mỗi thanh tầm 1 cm vuông. Mọi người có thể cắt sợi ngắn hoặc là sợi dài cỡ lá rong biển để mình cuộn cơm kim báp nha. Cách thứ hai là mình cắt thành miếng như thế này, mỗi miếng dày tầm 2 tới 3 mm. Cả hai kiểu cắt này thì đều rất là dễ gấp và tiện khi ăn. Hoặc là mình có thể để cả củ để muối luôn. Để cả củ thì mình nhớ là dùng kim châm đều quanh củ cho dễ thấm nha. Chỗ củ cải này của mình là 1,1 kg cả vỏ. Mình chia ra làm hai để muối, một màu vàng và một màu đỏ. Củ cải cắt xong rồi thì mình cho ra thố, sau đó mình rắc đều 2 muỗng canh muối vào củ cải nhé. Dùng tay trộn đều cho củ cải thấm đều muối. Mình sẽ để ở đây khoảng 1 tiếng cho muối thấm vào củ cải nha. Việc ướp muối vào củ cải như thế này sẽ giúp củ cải giòn hơn, bớt hăng hơn, thấm vị hơn và sẽ giữ được lâu hơn nữa. Trong lúc chờ củ cải ngấm muối thì mình sẽ đi nấu nước ngâm cải nha. Chúng ta cho vào nồi là 400 ml nước nè, 200 ml giấm trắng, 200 g đường, 1 miếng quế nhỏ, 1 hoa hồi, 1 nhúm tiêu hạt, vài lá nguyệt quế. Lá này không có cũng không sao nha mọi người. Bây giờ thì mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê muối nữa vô để cho nó điều vị ha. Sau đó bật bếp và đun sôi hỗn hợp này lên. Phần nêm này hỗn hợp có vị chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Tuy nhiên mọi người có thể nêm nếm lại tùy khẩu vị của mình. Ai thích ăn ngọt hơn thì có thể thêm đường, thêm muối, hoặc là muốn ăn chua hơn thì giảm đường, tùy thích nha. Cuối cùng mình cho thêm bột tạo màu vào. Cho 1 muỗng cà phê bột dành dành vào và mình khuấy đều cho nó tan ra. Ở đây mình không có quả dành dành nên mình dùng bột dành dành, còn gọi là ki tử. Mọi người có thể tìm nó ở các tiệm thuốc bắc. Ki tử chứ không phải là kỷ tử nha mọi người. Kỷ tử là cái vị mà mình hay dùng để hầm gà đó. Nước đã sôi rồi, mình tắt bếp nha. Để hỗn hợp nguội một chút rồi mình đem đi lọc qua vải để bỏ những bã màu này đi. Mình sẽ giữ lại quế hồi và lá nguyệt quế nhé. Có nhiều cách để tạo màu vàng này. Mọi người có thể dùng nghệ nè, hoặc là nhụy hoa nghệ tây saffron cũng sẽ cho màu vàng đẹp. Tuy nhiên nếu mà nghệ thì nó sẽ hơi mùi nghệ một chút, còn saffron thì nó hơi đắt tiền hơn một chút. Nếu mọi người sử dụng quả dành dành thì mình có thể đập dập, sau đó ngâm vào nước nóng khoảng từ 15 đến 20 phút cho màu tan trong nước. Có thể cho quả vào nấu trong nước luôn, nhưng mà không nên đun quá lâu, nước sẽ có vị đắng nha. Với cái lượng cải là nửa ký thì mình sẽ sử dụng khoảng 5 quả dành dành. Tiếp theo chúng ta cũng nấu nước ngâm màu đỏ tương tự, chỉ khác là bột củ dền cho vào cuối cùng. Ai mà không có bột củ dền thì mình có thể dùng củ dền tươi cắt lát và ngâm chung luôn với củ cải. Mình lấy lá nguyệt quế nè, quế và hồi ra trước. Sau đó thì đem lọc qua vải như lúc nãy. Thường các bạn xem phim Hàn thấy họ hay ăn kèm với củ cải màu vàng, nhưng mà mình biến tấu một chút làm thêm màu đỏ nữa cho đẹp mắt và vui tươi hơn nha. Và mình để 2 phần nước ở đây cho nguội hẳn. Phần củ cải của mình đã để được 2 tiếng rồi mọi người. Mọi người nhớ đảo đều cải khoảng 1 tiếng một lần nha, để cho cái củ cải của mình nó thấm đều muối. Mọi người xem nè, củ cải ngấm muối sẽ mềm dẻo như thế này. Tiếp theo thì mình sẽ đi xả nước.
để củ cải hết mặn. Mình xả nước và rửa nhiều lần để củ cải thực sự hết mặn nhé. Chúng ta có thể nếm thử củ cải thấy hết mặn hoặc là còn hơi mặn mặn tí xíu và hết hăng là đạt. Rửa xong mình để củ cải trên rổ cho ráo nước. Bây giờ thì mình chỉ còn đem đi ngâm nữa là xong. Mình chuẩn bị một cái hũ thủy tinh sạch, sau đó xếp lần lượt củ cải trắng vào trong hũ. Cuối cùng là rót hỗn hợp nước nấu vào. Rót nhẹ nhàng để cạnh ở đáy không bị trôi vào trong thố nha. Wow, màu vàng của quả dành dành đẹp quá luôn mọi người ơi. Đợi thấm vào cải nữa là đẹp lắm luôn đó. Tiếp theo là đến màu đỏ. Vì màu này mình rót vào trong thố thủy tinh này rồi nên mình chỉ cần xếp củ cải vào nữa là xong. Vậy là mình đã hoàn thành xong 2 hũ củ cải ngâm rồi. Bây giờ mình đặt cải ngâm vào trong tủ lạnh và đợi trong vòng 2 ngày. Cho cải thấm là có thể đem ra thưởng thức được rồi. Thành phẩm củ cải ngâm của mình đây cả nhà ơi. Wow, củ cải có màu đẹp quá. Đây là củ cải màu vàng chanh và đây là củ cải màu đỏ. Mình có chuẩn bị một đĩa thịt bacon và một tô mì nóng. Mình sẽ nếm thử vị của nó nha. Giòn rụm luôn, vị ngọt ngọt chua chua rất ngon và vừa ăn. Wow, ăn kèm thì hết sảy luôn. Đây là món ăn kèm chống ngán hữu hiệu với những món ăn nhiều dầu mỡ. Dùng để cuốn kèm cơm cuộn hoặc là ăn kèm mì cũng ngon lắm. Mọi người thấy món ăn này có dễ làm không nào? Cùng vào bếp làm món này với mình nha. Ai làm thành công nhớ phản hồi bằng cách để lại comment ở phía dưới video cho mình biết với nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Đừng quên like và đăng ký kênh Cô Ba Bình Dương để nhận được nhiều video nấu ăn khác nữa nha. Mọi người cũng có thể truy cập vào website cobabình-dương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nữa. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau.